Cái kia. Không, mấy chục cân ra. Nó sao nào? Cái này là chân ta thả xuống. Kéo góc nhá. Chủ yếu là cái góc này không mình không chi vào đâu. Tôi bỏ tay nha, tôi bỏ tay. Hai. Đây cô ạ. 260 bánh mì. Đẹp quá. Bác đỡ đấy, không nặng. Nặng thế. Vâng. Anh cứ đi thẳng vào nhà nhá. Đi thẳng vào nhà có cái xe rồi đấy. Vậy sau này mày giải pháp tiền quảng cáo nhé. Vâng. Nó kéo cắt cắt. Đấy. Tất cả này. Đây. Anh ra dưới đây. Đây. Đấy nhá, sang tay nhá để anh chạy ra ngoài cho nó còn. Được mà, hai người được mà. Tôi bỏ tay nhá. Từ Không, nó bảo sao được. Tay mình đau. Đây đâu à? Đây này đau lắm. Anh trở đây nhá. Xoay. Đây. Cơ mày hơi xuống nó đi nha. Đây em được. Bác sĩ thử cháu này xem là cô đang gọi thêm chua cho các cháu ăn cho nó đỡ mát. Cái này phải bỏ cái đẹp này à? Dạ. Nó đang nào anh? Đang nào? Đang nào ra ngoài? Đây cái này đâu mày? Đây đó, đây. Dừng, phải dừng nhỉ? Đối nhau mà. Rồi, đây. Đây có thấy lắm đấy. Cái số này mình cho cạnh xuống phải không? Cái này có pha là cái này không? Không, bây giờ không sao được mà. Không, bây giờ mình đưa vào trước. À vâng, cho vào bên trong đấy ạ. Nhân Sao ra. rồi cái kia được anh đi. Đấy, từ ngoài vào. Bây giờ cho hai cái kia trong góc kia đi. Huy những cái này. Nó cho Huy kia cho hai cái vào trong. Vừa là vừa đủ không? Đây nuôi cái cổng gỗ đấy. Đây cho nên nuôi đây. Vừa mà. Quay rồi. Điều đấy thôi. Cho được. Đây. Được không? Mất. Đây. Huy đôi chân. Đây, đôi này. Từ từ chính không? Chính em không vào cái này. Mình phải ở những cái sắc. Chúng tôi kịch đây. Đứng lên gì? Đứng lên gì đó. Bây giờ móc tay vào là đẩy lên nhỉ? Cho tay vào để mình đỡ ngoài. Vâng. Kéo này. Kéo nhá. Kéo đi. Chọn đây. Từ kịch tay từ. À xuống tiếng rồi. Từ này. Rồi. Con là kênh nhỉ? Rồi. Được. Đạt chưa? Không, cái keo ở đấy là cái keo mới thôi, còn cái keo Thả tay nhá. Thả tay đi. có cái keo định vị là nó khô hết rồi. Không đâu được, không tay. Cái đó mình chưa ra được. Thả tay nhá. Con đỡ ở trên đi, con đỡ trên cho cái chú. Cái giấy này, Bỏ cái phải ra. cái giấy này mai cắt bóc ra nó được. Cái giấy này. Đấy, vừa khéo, vừa đẹp. Ok rồi.
Đấy, tí nữa ép chậm ra ngoài này được đúng không? Bao nhiêu đâu? Đây, đưa nhau lại tới rồi. Đưa xuống. Mà đây nhớ được khả năng là thấy rồi, là bị cũ rồi. Đấy, xong nghỉ rửa tay bằng cơm gói. Nhớ nha. Cho ba rưỡi đi, cho ba rưỡi đi. Thế rồi. Là 3 người một ít nha. Cái ra đấy chưa? Cái đưa đây hai xuống đi. Sang đưa nhẹ nhàng lên. Vậy chưa? Cái này làm vừa nãy bắt cày từ đây. Đây. Cái rồi đi nhỉ? Không, cái này cậy chưa cậy ra. Cái là chưa cậy. Cậy rồi. Chấp quay. Nhẹ phát ra luôn. Không phải anh gã mà. Anh làm anh tính. Nó quản lý là đây nữa. Đây nữa. Đây, bắt đầu. Xong nó bắn sau cái mai bắn cơ căn bản anh giữ đó. Rồi, vừa này, vừa xinh kìa. Này mà sai cái là khổ. Đo từ rồi để sử dụng. Cẩn thận. Đo ở ngoài này. Cái đi vào tính nhận vậy. Xong nó lồng hai lớp tính ở qua trong lồng. Nó làm tay đấy. Đấy, làm tay đấy, Làm tay nó không giữ. mài từng miếng một. Tôi lại đứng ở quán đúng không? Đưa cho mẹ của ra trước. Sao rồi? Không phải đen là có hết đâu. Nó không thì đẩy cái này ra một tí. Vâng.